Tô lên màu đẹp quá. Hấp dẫn quá. Ngon quá. Ngon quá. Xôi này mình nấu từ gạo nếp và lá dứa nên là cho màu xanh rất là đẹp. Ăn cùng với lại cả ruốc và rong biển rất là hợp. Kẹo nữa anh Hải mà ra mình sẽ lấy cho anh ấy ăn. Không biết là anh ấy ăn sáng chưa nhỉ? Vậy là sắp đến năm học mới rồi. Mấy hôm trước là Ivy chỉ đi học ngoài, mình gửi ngoài cô giáo. Thì hôm nay cô giáo cũng thông báo là chuẩn bị khai giảng năm học mới thì mình sẽ đưa Ivy đến trường. Nhanh ghê ấy. Thế là lại một năm học mới lại bắt đầu. Mình treo một vài bộ quần áo lên. Còn những cái bộ quần áo mà hay mặc ở nhà đơn giản thì mình sẽ gập gọn và để vào trong. Chắc mấy hôm nữa mình sẽ phải đi mua thêm cho Ivy 1-2 bộ quần áo nữa. Bây giờ Ivy cũng đã được 14 cân rồi.
cho nên là một vài bộ quần áo cũng bị cộc, bị chật rồi. Hôm qua Ivy được đi chơi với lại cả mẹ anh Hải. Thấy con bé rất vui, khuôn mặt lại tươi tỉnh. Mà bác Thoa cũng có vẻ rất là yêu quý và chiều chuộng Ivy. Mua cho Ivy đồ chơi với đồ ăn. Chẳng trách con bé cứ suốt ngày hỏi bà Thoa, bà Thoa. Trời lại bắt đầu đổ cơn mưa rồi. Mong là không mưa to. Mà chân mình cũng khỏi hẳn rồi. Mai ngày kia nếu mà thời tiết râm mát, mình sẽ lại đi thu hoạch để kiếm thêm thu nhập. Mấy hôm nay mình thấy tâm trạng của mình tốt hơn rất là nhiều luôn. Chắc là tại vì mình đã được trở lại với một công việc mà mình cảm thấy bản thân mình phù hợp. Chú, tôi đang dọn dẹp à? Chú ấy Toàn đâu rồi? Toàn nó để đang trong nhà thay đồ, cháu vào nhà uống nước. Dạ vâng ạ. Đã đi vào nhà. Vâng. Vào uống nước, Toàn đang thay đồ. Dạ vâng. Lâu không gặp chú, dạo này khỏe không chú? Khỏe. Vào uống nước. Vâng ạ. Cô chú dạo này chắc vẫn ổn chứ? Khỏe chứ chú? Rất khỏe. Vâng. Cháu uống nước đi. Dạ vâng, cháu xin ơn. Giờ này công ty làm ăn được không? Công ty của cháu thì vẫn ổn chứ ạ? Vẫn phát triển đều đều. Chưa có gì bứt phá nhưng mà cũng đang gọi là cũng tạm tạm. Cảm ơn chú uống nước. Uống nước đi. Công ty vẫn làm ăn tốt gì? Dạ vâng ạ. Em nó làm được không? Toàn thì cũng làm rất là tốt chú ạ. Cũng may mà có Toàn giúp đỡ cháu nhiều trong khoảng thời gian vừa rồi. Toàn nó còn trẻ, có gì để bảo ban nó mới. Dạ vâng. Kinh nghiệm nó cũng chưa có, nó còn trẻ. Em nó cũng nhanh nhẹn lắm chú ạ. Cũng may cái khoảng thời gian đầu lúc cháu từ nước ngoài về thì cũng có Toàn bên cạnh. Hai anh em cũng kề vai sát cánh, nó cũng giúp đỡ cháu rất là nhiều. Thế thì mới công ty được cũng phát triển mạnh được như bây giờ. Thì tốt rồi. Vâng. Đấy, từ lúc mở công ty đến giờ là hai anh em cũng làm với nhau được gần 2 năm rồi. Trước đấy thì anh em chơi với nhau thì không nói, nhưng mà từ lúc mà làm việc là cũng làm việc với nhau được gần 2 năm. Em nó cũng nhanh nhẹn lắm. Cũng giúp đỡ cháu nhiều. Thế tốt. Chú chỉ sợ em nó làm không được việc, nên công ty mình là khó khăn thêm. Không ạ. Toàn là chú rất là nhanh nhẹn, nhiều vấn đề cũng nhạy bén trong kinh doanh lắm. Nhưng mà Toàn là chú nên cháu thấy rất là yên tâm. Nhiều lúc cháu có công việc đi đâu xa thì cháu vẫn yên tâm để lại công ty cho em quản lý.
Thì đợt vừa rồi công ty cũng ra mắt cái sản phẩm mới, nó cũng phát triển rất là tốt. Doanh số mấy tháng này là cũng tăng lên khá là đáng kể. Em nó còn trẻ quá, chú cũng thấy no đấy, nhưng mà thấy cháu nói thế là chú yên tâm à. Dạ vâng. Thế công việc chạy xe của chú đợt này có ổn chứ không chú? Cũng được cháu ạ. Vâng. Sáng giờ đã có khách nào chưa? Sáng nay chú cũng đi được 2 chuyến đường ngắn này, cũng được. Chú vừa về quét dọn cái cửa nhà một tí mà. Còn cô thì vẫn làm ấy nhỉ? Cô vẫn giặt chăn nhỉ? Cô vẫn làm giặt chăn mà. Việc đấy thì cháu thấy Đoàn cũng nghe hoàng kể và cũng rất đều việc. Nói chung là cũng thêm thắt đủ ăn đấy. Giờ khó khăn chả biết làm gì hơn, có tuổi rồi thì ở nhà đấy thì làm thêm các việc như thế thôi. Em thay đồ xong rồi đấy ạ. Mình chuẩn bị đi thôi nhỉ? Hôm nay con xuống chỗ Trang. Con hôm nay chắc là không bố ạ. Mai con phải đi. Tưởng đi bố gửi cho ít hoa quả với ít trứng gà. Vâng. Nếu mà không đi thì chưa đi thì bố để tủ lạnh, mai đến lúc nào đi thì cầm đi nhá. Dạ vâng. Bố cứ để tủ cho con, mai con đi con cầm xuống cho cha. Đi làm thì chưa về ăn cơm. Bố bảo mẹ nấu món thịt kho tàu mà con thích ăn đấy. Dạ vâng. Nhá. Về ăn cơm, đi làm thì giữ gìn sức khỏe con nhá. Bố bảo mẹ nấu món thịt kho tàu là con thích đấy. Dạ vâng. Thích ăn món đấy mà bố bảo mẹ nấu cho nhá. Vâng ạ. Bố cứ lo lắng quá, thế con có phải trẻ con đâu, ăn gì chả được bố. Thì bố cứ dặn thế, không sợ không đi làm mà quên không về. Vâng. Còn cái món sườn chua ngọt mà con cũng thích đấy. Vâng. Món sườn chua ngọt mẹ làm cái món đấy là ngon đấy, con thích đấy. Thế trưa nay được ăn toàn món tủ của con bố nhỉ? Đấy, chưa nhớ về ăn món mẹ nấu, là món ngon mà con này thích ăn đấy. Vâng ạ. Dạo này nắng nó gắt đấy, nắng mưa nó thất thường, với nắng to con phải giữ gìn sức khỏe con nhá. Dạ vâng ạ. Con bố cứ yên tâm, con cũng lớn rồi mà, nên là con chắc biết lường trước. Với bố thì con lúc nào còn nhỏ, không có lớn gì đâu. Trong mắt bố chả thấy con lớn thế nào cả, dù con có con rồi, nhưng mà con lúc nào bố cũng cảm thấy con còn bé nhỏ lắm. Đi làm phải giữ gìn sức khỏe đấy. Vâng ạ, bố cứ yên tâm ạ. Thế hai đứa đi làm đi rồi. Vâng. Nhớ này, về ăn cơm nhá. Vâng ạ, thế bây giờ con xin phép nha, con đi không anh Hải đợi lâu. Hai anh em đi. Bây giờ mình đi thôi anh nhỉ? Anh Hải ơi. Anh ơi, đi không muộn. Thôi cháu xin phép, cháu làm đây. Thế hai đứa đi nhá. Vâng. Nhớ quay về ăn cơm nhá. Anh lái nhá. Tí nữa anh cho em ở quán thức ăn chăn nuôi luôn. Ok. Giờ qua quán thức ăn chăn nuôi nhỉ? Vâng ạ, anh cho em ở quán thức ăn chăn nuôi. Mà bố em tâm lý nhỉ? Vâng. Bố em cũng tâm lý anh ạ, vì có mỗi một mình em ấy, nên là bố em cũng quan tâm em. Anh thấy ông ấy dặn dò nhiều thứ. Trước lúc em ra ông cũng hỏi han xem em có làm được công việc hay không, họ cũng dặn anh là quan tâm em. Vâng ạ, bố em cũng hay dặn dò em đi làm lái xe cẩn thận, với cả nắng mưa thì để ý đến sức khỏe. Ông cũng hay quan tâm đến em lắm. Bố em cũng công nhận rất là quan tâm, anh thấy ông ấy thật là tuyệt vời. Vâng ạ. Mà em bảo có chuyện gì ấy?
Anh có nhớ cái lần trước mà em bảo là có một người tên là Đạt ấy hẹn là sang tuần lên đây để gặp anh để nói chuyện về thức ăn chăn nuôi ấy. Chắc là người ta muốn xem sản phẩm của bên mình để người ta nhập về bán hay sao ấy ạ? Anh nhớ rồi. Thì họ bảo với em là một tuần nữa họ lên. Thế à? Vâng. Em cứ thống nhất ngày với họ đi. Vâng ạ, trực Để tiếp anh- họ lên đây để gặp mình luôn anh ạ. Họ lên trên chỗ mình à? Vâng. Ừ. Ok, để anh sắp xếp. Hôm Dạ, đấy vâng. thì em cứ bảo họ vào một chỗ văn phòng trước. Vâng. Đây. Em cứ xuống quán thức ăn chăn nuôi đi để anh về văn phòng. Dạ vâng ạ. Thế em xuống đây nhé. Ừ. Em chào anh. Chào cô. Hôm nay em mới đến chúc mừng khai trương anh được. Tại vì hôm trước em hơi bận ý. Bận cơ quan nên là về muộn quá không kịp sang. Trước thì cơ quan tôi có việc ý. Thì không về kịp được thì hôm nay tôi sang chúc mừng khai trương anh sau. Chúc anh khai trương hồng phát. Vâng, cô khách Bán sáo được quá lại còn các là hàng. cả quà cho tôi nữa. Và Còn anh cô có ngồi chút nước đi. quà. Ui, cửa hàng anh rộng đẹp thế. Vâng, tôi cũng ở đây cũng khá rộng quá. Bán nhiều đồ. Đây, cô uống nước đi. Vâng, em xin. Hôm trước ấy thì mẹ anh cũng có mời tôi thì hôm đấy tôi bận thực tập ở trường thì không xin nghỉ được ấy. À, Thì thế à? không đến được thì anh thông cảm cho tôi nhé. Vâng, không có gì đâu cô ạ. Và thôi thì công việc mỗi người một công việc riêng. Hôm nay cô đến được đây là cũng vui rồi. Cảm ơn cô nhé. Cô khách sáo quá lại còn mang cả quà tặng tôi nữa. Ôi, có chút Tôi ngại tấm lắm. lòng của em. Dạ vâng, cảm Chúc ơn cô. anh buôn bán đắt hàng. Vâng, cảm ơn cô. Cửa hàng của anh rộng rãi đẹp này. Vâng, tôi cũng ở đây cũng được rộng được 10 mét cô ạ. Em thấy rộng rãi nhiều đồ. À mà tôi đang muốn mua cái bàn trang điểm. Anh có thể dẫn cho tôi đi xem nào. À, có, đây, đi cô vào đây. Nhà tôi đây nhiều lắm, nhiều mẫu mã, bàn trang điểm rồi tủ kệ các thứ. Đây cô này, cái bàn trang điểm nhà tôi đây. Đây là Đây là gỗ anh? Đúng rồi, gỗ. Đây là dáng vuông với cả dáng tròn. Đây, ngoài ra thì nhà tôi vẫn còn nhiều loại ở trong nữa. Gỗ ép này. Gỗ ép với Nhựa. nhựa cho em xem. Đây có, đây cô đây mẫu gỗ nhé. Vâng. Đây này, mấy mẫu gỗ đây, cô cứ xem qua mẫu gỗ đi xong rồi tôi dẫn cô đi Gỗ xem này mẫu nhựa đẹp đấy kia. ạ. Đấy, cái này là gỗ thì bền theo 5 tháng cô. Đây này, đang kéo. Cái mẫu này bao tiền này? Mẫu này 3,4 triệu cô ạ. Đây bên kia cũng thế. Đây là cái dáng tròn đây, gương điện hết, cảm ứng ở đây. Có Đấy, dáng nhưng mà- nhựa nào cho em xem? Đây, gỗ ép bên này, cô sang đây. Đây cô ơi, dáng nhựa nhà tôi đây. Đây, cô cứ xem qua đi. Này, nếu thích thì tôi ship tận nhà cho. Vâng. Mẫu này thì nó rẻ hơn, mẫu này thì 3 triệu thôi. Đấy, Mẫu này em thấy khá đẹp. đây cô cứ xem đi. Đây, đang kéo này, các kiểu. Ghế đây, ghế đi cùng đây cô nhé. Đây ghế, Vâng. ghế ngồi cho trang điểm đây. Đấy, cô cứ xem đi, nếu mà ưng mẫu này hay là mẫu gỗ kia thì cứ bảo tôi ship tận nhà cho. Để em về em xem phòng của em ấy, thì kích thước nó có vừa không thì em gọi anh ship. Phòng cô rộng không? Phòng nếu mà phòng bình thường để cái mẫu này cũng hợp Cũng lý. bình thường. Thế cô thích màu này mà đây màu gỗ hay là màu khác cái màu này cũng được. Nhiều mà. Đây cũng nhiều đồ. À mà đồng nghiệp của tôi ấy cũng có mấy người đang xây nhà ấy. Thì bên anh có nhận thầu để bán những cái đồ này. Nội thất à? Vâng ạ. Bên tôi thì có, ví dụ là thích kiểu như nào thì bên tôi sẽ thiết kế cũng đưa ra những cái mẫu mã như vậy. Thế để em giới thiệu cho anh nhé. Vâng, cảm ơn cô nhé. Dạ. Mà mấy chị ấy hỏi là có mấy cái đồ Nhựa. đúng rồi. Chứ còn Gỗ này thì nhà tôi thì có quả gỗ ép này, nhựa nguyên khối Đúng rồi, với nhựa cả nguyên là khối. gỗ đấy đều có, giảng gỗ nhựa giảng gỗ cũng có.
Đấy thì ví dụ là các chị ấy mà thích, đồng nghiệp của cô mà thích cái mẫu nào thì cứ bảo tôi, bên tôi thì làm theo yêu cầu của khách. Vậy anh cho em xin số điện thoại nhé. Có gì Rồi. thì em tiện liên lạc. Rồi cô ghi vào nhé. Có gì cô bảo người ta liên hệ với tôi sẽ tư vấn cho. 0869 123 6. Rồi đấy, cô lưu số vào nhé. Vâng. Vâng rồi, cảm ơn cô nhé. Có gì cô chăm sự để cô giới thiệu dùm. Dạ. Đấy, đây nhiều bàn ghế lắm. Cô mà Vâng, thích em thì thấy cô nhiều đồ ấy thì... để bảo tôi ra uống nước đây cô. Dạ rồi. Uống nước cho mát, ở đây không có quạt. Mấy cái tủ này đẹp nhỉ anh nhỉ? Vâng, tủ này nhà tôi đây là cái tủ nhựa nguyên khối đấy. Còn đây là tủ gỗ ép. Cái này đấy là tủ nhựa nguyên khối. Đẹp đấy. Nào nhà em xây xong thì em sắm một cái. Nhà cô đang xây nhà. Vâng. Đây tủ gỗ nữa này. Đẹp. Đây không gian phòng khách để trưng mấy cái đồng hồ này rất là đẹp. Vâng. Thế cô ngồi uống nước. Uống nước đi cô. Vâng. Hôm anh khai trương ấy thì cơ quan tôi cũng bận quá, không xin phép nghỉ được ấy, thì tôi cũng định là gửi quà cho anh thôi, nhưng mà tôi thấy như vậy không được ấy. Thì hôm nay tôi đi thân đến đây thì trao một quà cho anh tận tay để bày tỏ lòng nhiệt thành. Vâng, cảm ơn cô đã có một lòng tốt và cũng rất là nhiệt tình. Mà tôi thấy địa điểm này của anh rất là đẹp ấy. Vâng, cảm ơn cô. Thuận tiện giao thông ấy. Đúng rồi, đây cũng là đường lớn. Trước kia đấy cũng là khu công nghiệp Kiên đang xây dựng. Mà hôm khai trương anh có đông khách? Hôm đấy thì khách mời của tôi thì có gần 3 mâm. Với lại cũng có khách mua hàng các kiểu. Cũng bán đâu đó được gần chục bộ. Đây hôm nay lại vừa mới về mấy mẫu này. Hôm trước thì chở hết cái dãy này đi rồi. Hôm nay về mời thêm cô ạ. Thấy đồ rất đẹp này, địa điểm cũng đẹp nữa thì em nghĩ là được. Vâng. Rồi thì cũng có khách ra khách vào. Hôm đấy khai trương nên là có nhiều ưu đãi giảm giá. Nên là khách cũng ủng hộ rất là tốt. Vâng. Vậy tôi chúc anh luôn đông khách hàng. Vâng, cảm ơn cô. Mà hôm đấy anh bán được nhiều không? Tôi bán được đâu đó 7 bộ bàn ăn với lại một bộ bàn ghế. Với lại 2 cái bàn trang điểm như nãy cô xem ấy. Cái này khách tự lên đấy hay là anh chở tận nhà cho họ? Cái này thì nó hơi cồng kềnh ấy. Đây nhà tôi có phương tiện nên là tôi giao tận nhà. Cứ lấy số điện thoại với địa chỉ xong là tôi giao đến nhà cô ạ. Cho nó dễ, bởi vì bây giờ người đi mua thì không có các cái phương tiện để chở ấy. Nên tôi cũng chủ động chở cho nó thuận tiện. Thế trước anh làm nghề gì? Chắc không phải làm nghề này nữa chứ? Đúng rồi. Trước kia tôi làm lái taxi cô ạ. Thì mới gần đây thì tôi mới chuyển đổi mô hình kinh doanh từ lái taxi thì sang cửa hàng nội thất. Cũng mới gần đây thôi. Làm nội thất này là ổn hơn là taxi. Cũng mong là như vậy cô ạ. Taxi thì nó cũng có nhiều cái ưu và nhược điểm khác nhau. Cái đấy thì không mất vốn nhiều nhưng mà mất công. Đây thì lại nhiều vốn hơn. Đấy thì mình nhập về mình bán thì lấy kiếm lời thôi. Thì nó cũng đỡ phải đi lại ở trên đường ấy. Đi trên đường nhiều khi đêm hôm cho khách thấy tôi đấy cũng rất là vất vả. Mà tôi thấy anh chuyển sang nghề này em thấy là hợp lý ấy. Tại vì nghề taxi này thì lúc nào có khách là phải đi, kể cả đêm cũng phải đi, rất là mệt. Đúng rồi, có hôm chở khách cũng đêm muộn mới về. Mà mấy cô đồng nghiệp của em ấy cứ hỏi là ở đâu chỗ nào bán đồ đẹp này, thì em thấy ở bên anh rất nhiều đấy. Thì mấy hôm nữa em sẽ giới thiệu mấy chị sang. Vâng, có gì thì cũng nhờ cô giới thiệu. Tại vì ở đây thì nhà tôi đây thì cái không gian này nó cũng không được rộng rãi lắm. Nên là nhà tôi cũng chuẩn bị ở đây là mỗi một mẫu là chỉ có một vài bộ thôi. Như ở bàn ăn với cả là bàn ghế ngồi này. Còn bàn trang điểm đấy thì tôi cũng lấy được vài bộ lên. Tại vì là làm theo yêu cầu của khách ấy. Thì bất cứ mẫu nào khách thích thì bên tôi đều làm được. Nào thì gỗ nguyên khối này,
nhựa nguyên khối hay là gỗ ép bọc nhựa. Đấy, chất liệu gì cũng có, miễn là sao mà khách thích là được. Đấy thì cô cứ bảo người ta là gọi điện cho tôi hoặc là nhắn tin cho tôi, tôi sẽ tư vấn đầy đủ cho. Mẫu gì thì cũng đều có hết. Thì nhà mấy chị sắp xong rồi ấy. Thì để em đưa số điện thoại cho. Xong rồi thì Mà họ sẽ nhắn tin cho anh. vâng. Mà đã tối vừa tôi vừa thấy cô bảo là nhà cô đang xây nhà. Đúng rồi. Xây xong rồi cô. Cũng sắp xong rồi đấy. Nếu mà xong thì cô cần nội thất gì thì ủng hộ tôi. Được. Nhà tôi đây đầy đủ hết. Lúc đấy thì em sẽ liên hệ cho anh. Vâng, cảm ơn cô. Mong được phục vụ cô. Mấy cô đồng nghiệp của em ấy thì họ xây theo kiểu mốt mới bây giờ ấy. Thế nên là em thấy nhà anh rất là nhiều đồ đẹp. Còn của nhà em thì lúc nào xong thì em sẽ liên hệ cho anh sau. Vâng. Có gì cô cứ liên hệ với tôi. Vâng. Mấy hôm trước ấy, các chị đồng nghiệp cứ hỏi tôi là ở trên khu vực này có nhà nào bán nội thất đẹp không ấy. Thì lúc đấy tôi chẳng nghĩ ra. Thì mãi mấy hôm sau mẹ anh mời tôi ăn khai trương ấy, thì tôi mới nhớ ra là nhà anh bán đồ nội thất. Nên là tôi cũng bảo là sang đây thì tiện thì để xem luôn, xem đồ nó như thế nào. Sang đây thì cứ em xem em thấy rất là đẹp, rất là hợp lý. Vâng, thì em sẽ giới thiệu cho anh. Vâng, cảm ơn cô nhé. Cái đồ nội thất này mình mua mình dùng lâu dài cô. Cứ phải là tận tay tận mắt. Mắt nhìn Với thấy, cả tay bên sờ này... vào được thì kiểm tra này, chất lượng thì thì mình lấy thôi. Vì bọn tôi bán đồ này thế thôi. Ai cũng vậy, mất tiền bỏ ra mua thì cũng mong cầu được nhận được cái sản phẩm đúng ý mình thích, với cả là đúng theo chất lượng của đồng tiền. Bên tôi thì nhiều mẫu mã, với lại tùy theo nhu cầu của khách ấy. Đúng rồi. Tầm giá nào tôi cũng làm, chất liệu gì cũng có. Đấy, bên tôi thì thiết kế thi công không giới hạn. Đúng nhu cầu của khách. Vâng. Thế nay là cô không phải làm gì à? Hôm nay em được nghỉ sớm. Thế là cô dạy ở gần đây không? Cũng ngay gần đây, ở bên kia. Cô cấp mấy? Trường cấp mấy? Cấp 2. Cấp 2. Thế tốt rồi, công việc ở gần nhà là tốt rồi. Thế nhà cô ở gần đây không? Dạ cũng ngay gần ạ. Mà nhà tôi cách nhà anh có gần chục nhà thôi. Thế là hàng xóm mà. Tại vì là hôm trước tôi thấy mẹ tôi cũng bảo là hàng xóm nhà mình thôi, nhưng mà tôi thì cũng đi làm suốt ngày ấy, chả có thời gian để đi sang hàng xóm chơi. Với lại cũng mới chuyển cái đấy cô, vẫn còn lạ, quanh hàng xóm sát vách thì còn biết thôi, chứ có cách hơn chục nhà thì tôi cũng không để ý. Với cô cũng có công việc riêng ấy, thì cô cũng ít ở nhà đúng không? Thế ngày trước nhà cô ở đâu? Nhà em ở bên sông ấy. Thì mới giải tỏa thì nhà em thì là chưa xây xong nhà. Cũng sắp chuẩn bị xong. Nhà cô cũng vào cái khu đô thị mới mở đúng không? Gần nhanh. Thực ra là nhà tôi thì vào cái khu bên này, nhà cô vào khu bên này xong nhà cô lại bên kia. Đúng rồi. Tôi thì đợt đấy may là ra đấy thì họ lại bồi thường cho cái nhà mà lại có sẵn rồi, chỉ vào ở thôi. Hôm trước thì em cũng sang bên nhà anh được mấy lần, cũng toàn gặp bác ở nhà. Thì đúng hôm gặp anh ở nhà một lần đấy thì hỏi về người dỡ nhà các thứ đấy. Bây giờ nên là chắc là anh quên. Tôi giờ cũng nói thế tôi lại nhớ lại rồi. Nhà tôi ấy thì giải tỏa sau nên là làm nhà thì bây giờ mới gần xong. Không chưa có nhà. Thế là nhà cô không có nhà sẵn đúng không? Đúng rồi, không có nhà sẵn. Thế thì mất công hơn nhà tôi được cái thì may là có nhà sẵn nên tôi dọn vào ở thôi, nên là nó cũng nhanh. Nào xong thì anh yên tâm, tôi sẽ sang đây để sắm nội thất cho nhà. Vâng. Ok cô, có gì cô ghé qua ủng hộ tôi nhé. Mà giờ cũng mọi người thôi, em xin phép đi về. Vâng. Thế cô về nhá, cảm ơn cô. Chúc anh khai trương hồng phát nhé. Vâng, cảm ơn cô nhá. Em về. Vâng, cô về cẩn thận nhé. Chúc anh khai trương hồng phát. Cảm ơn cô nhé. Cô về cẩn thận. Vâng ạ. Cô gái này là khách sáo, còn gửi quà cho mình tận tay đưa nữa. Mới đầu mình cũng rất bất ngờ, cũng thấy lạ, nhưng mà về sau hỏi mới biết là thì ra là mẹ mình mời cô ấy ăn khai trương.
nhưng mà vì một lý do gì đấy nên cô không đến được. Hôm nay cô mới đến. Đi lau chùi mấy bộ bàn ghế mới về đã hơi bận. Toàn có một người bố rất là tốt, lúc nào cũng có người chăm lo động viên bên cạnh. Còn cái món sườn chua ngọt mà con cũng thích đấy. Cái món sườn chua ngọt mẹ làm cái món đấy là ngon đấy, con thích à. Thế trưa nay được ăn toàn món tủ của con với nhỉ? Đấy, chưa nhớ về ăn món mẹ nấu toàn món ngon mà con này thích ăn đấy. Vâng ạ. Dạo này nắng nó gắt đấy nhá, nắng mưa nó thất thường với nắng to ấy, con phải giữ gìn sức khỏe con nhá. Dạ vâng. Con bố cứ yên tâm, con cũng lớn rồi mà nên là con khác biết lường trước. Đối với bố thì con lúc nào còn nhỏ thôi, không có lớn gì đâu. Trong mắt bố chả thấy con lớn thế nào cả, dù con có con rồi nhưng mà con lúc nào bố cũng cảm thấy con còn bé nhỏ lắm. Đi làm phải giữ gìn sức khỏe đấy. Vâng ạ, bố cứ yên tâm ạ. Thế hai đứa đi làm đi rồi. Vâng. Nhớ là về ăn cơm nhá. Vâng ạ, thế bây giờ con xin phép nha, con đi không anh ngại đợi lâu. Hai anh em đi. Bây giờ mình đi thôi anh nhỉ? Giả như mình cũng có một người bố như vậy, nếu như mà ông ấy đi tìm mình thì có lẽ bây giờ mình cũng có một người bố ông quan tâm và động viên mình như là bố của Toàn vậy. Mình có lên thôi mình đi làm việc thì đã. Mà không biết Tiệp San đâu nhỉ? Chắc là cô ấy đi thu hoạch rồi.
Trưa nay mình ăn gì được nhỉ? Nấu nhiều nhiều một tí để tí nữa bảo cả anh Hải ăn cơm ở đây luôn. Xe anh ấy ở đây rồi. Anh ấy đến rồi à? Chắc mình ở trong phòng mình không để ý. Chắc anh đang trong phòng làm việc. Anh ơi, em vào được không? Tiểu San à, em vào đi. Anh đến lâu chưa? Anh đến một lúc lâu rồi. Anh đang làm việc à? Ừ. Em vừa ở trong phòng chạy ra thấy xe của anh. Thế à, anh tưởng em đi thu hoạch. Em định đi ấy, nhưng mà em thấy nó mưa hơi phùn phùn nên là thôi bảo chả đi nữa. Anh đang làm gì đấy? Đang làm mấy cái văn bản. Em bảo này, trưa nay anh có bận đi đâu không? Em nấu cơm xong ở đây ăn cơm nhé. Chưa anh ở đây cũng được. Vâng. Em nhìn thôi là thấy lằng nhằng hết cả trên màn hình, khó hiểu ghê ấy. Mà anh bấm nhanh thật đấy. Anh mỏi không? Anh cũng bình thường. Ngồi máy tính như này lâu chắc cũng đau lưng lắm anh nhỉ? Đấy, em bóp như thế thoải mái lắm. Ui anh ơi, anh có tóc bạc rồi đây này. Thế á? Vâng. Thế này, có sợi tóc bạc rồi đây này để em nhổ nhá. Có tóc bạc này là cũng ngứa phết đấy. Nó bị đứt gốc mất rồi. Một sợi. Hôm nọ anh cũng soi gương cũng thấy nhiều phết đấy, không phải một sợi đâu. Thôi, kệ. Cứ để anh ạ, không phải nhổ đâu. Nhổ thử một cái thôi. Chắc mỏi chỗ này không anh? Em bóp này thích không? Thích lắm. Đây, anh làm xong rồi. Xong việc rồi à anh? À đúng rồi anh ơi. Đấy. Sáng nay ấy, em vừa mới đi hái được một ít lá dứa, xong em giã ra em vắt nước, xong em làm sôi lên màu lá dứa đẹp lắm. Anh ăn sáng chưa? Hay là ra em lấy cho anh một bát nhé? Sáng nay anh ăn rồi, thôi thì chưa ăn thế. Thế chưa ăn một thể nhá. Thế mình ra ngoài ngồi nói chuyện một tí đi cho thoải mái. Em ra trước nhá. Đây để anh lưu cái này lại. Vâng. Ôi, màu đẹp thế. Đẹp lắm anh ạ, lên màu xanh biếc luôn. Anh ăn thử một miếng nhá. Đây này. Thơm nhỉ? Thơm không anh? Thơm mùi dứa. Em có cho một ít nước cốt dừa vào đấy, cho nên là nó, ăn nó béo hơn. Thích rồi. Ra ngoài này đi anh. May mà hôm nay không đi thu hoạch nhá. Hôm nay anh ra tưởng anh đi thu hoạch. Không, em bảo là thấy trời nó hơi âm u em chả đi nữa. Lúc buổi sáng anh đi qua nhà Toàn đón Toàn ra cửa hàng ấy thì nắng rất to. Thế ạ? Hôm anh xuống đây một lúc thì lại trời cứ mưa rải rích thôi. Vâng, bây giờ mưa nặng hạt hơn rồi đấy. Mùa này đó, cứ giờ nắng giờ mưa. Sáng nay anh ra đón anh Toàn à? Hôm nay anh ra đưa Toàn lên chỗ đây, Toàn bảo là có việc muốn bảo với anh thì em bảo thế tiện anh đi qua để đưa nó lên chỗ cửa hàng thức ăn chăn nuôi, thằng nào cũng tiện đi qua ấy. Dạ vâng. Thế Trang có ở nhà không anh? Không, Trang không ở nhà.
Cái mỗi bố Toàn lúc anh đến thì mỗi bố Toàn đấy. Thế Toàn đang anh dọn dẹp. vâng, thế anh vào ở trong à? Ừ. Thì cũng chờ Toàn thay quần áo thì là cũng vào trong ngồi uống nước nói chuyện. Mới lại cũng lâu mà cũng chưa gặp chú ấy. Vâng. Hai đứa cháu vào nói chuyện một lúc. Lần trước cái lúc mà đi vào liên hoan ấy em cũng thấy bố anh đấy một lần, mà hai bố con không giống nhau mấy nhỉ. Anh Toàn như kiểu giống mẹ nhiều hơn nhỉ. Toàn giống mẹ nhiều hơn. Vâng, nhưng mà em thấy bác ấy có vẻ, bác trai có vẻ rất là tình cảm. Em thấy hôm đấy chả bế Minh Châu suốt. Anh thấy chú ấy sống tình cảm lắm. Rất là quan tâm đến Toàn. Và em thấy chú đấy kiểu là tuyết người sống tình cảm ấy. Thấy chú hôm đấy là thấy bế Minh Châu rồi là ra kiểu bảo anh Toàn là đón tiếp bạn rồi là đón tiếp người thân ấy. Thấy bác ấy rất là quan tâm đến gia đình. Cứ bảo anh là ở trên công ty cứ phải để ý đến Toàn, nhưng mà chưa làm được gì thì cũng cố gắng chỉ bảo thêm rồi dặn dò rồi. Nói chung là Toàn có một người bố thật là tuyệt vời. Anh sao thế? Sao tự nhiên em thấy mặt anh vậy? Có gì đâu. Anh có gì thì cứ tâm sự ra với em đi. Có việc gì đâu mà mình phải giấu nhau. Có gì thì cứ nói ra với em cho nó nhẹ lòng. Thực ra cũng vô tình thôi. Thấy Toàn có một người bố tuyệt vời như thế, tự nhiên anh lại thấy nghĩ đến bản thân mình, thành ra cũng hơi chạnh lòng một chút, nhưng cũng không sao đâu. Em cũng biết là em hiểu cái cảm giác đấy mà. Nhìn thấy người khác có gia đình, có cả bố cả mẹ, chắc là đôi khi anh cũng buồn lắm nhỉ. Anh quên mất. Thật ra em bây giờ chỉ cũng ở một hoàn cảnh gần tương tự như anh. Nhưng ít ra em cũng khác anh mà. Hồi bé em cũng đã từng được sống với bố với lại cả với mẹ nữa, cho nên là em cũng đã từng có cái cảm giác mà một gia đình có đầy đủ. Ngày xưa lúc em chưa biết mẹ nuôi của em không phải mẹ ruột ý, thì em cũng coi bà như gia đình. Thì lúc đấy mà hồi đấy em cũng còn nhỏ nữa, thì em vẫn nhớ cái cảm giác có cả bố cả mẹ đưa em đến trường. Em cũng thấy rất là hạnh phúc. Còn anh thì anh lại không có cả cái cảm giác đấy, mặc dù bất kể là nhỏ hay lớn. Anh này, nếu mà có cơ hội thì em nghĩ là anh nên đi tìm lại bố đi. Dù sao thì ai cũng thế mà. Không ai là người mà lại không muốn biết bố mình là ai cả. Anh ạ, dù người ta có đối xử với mình như thế nào thì họ cũng là bố của mình. Điều đấy không thể nào chối cãi được. Hơn nữa em nghĩ bây giờ ông ấy cũng lớn tuổi rồi. Nếu bây giờ anh không tìm thì rất có thể là sau này có thể không gặp được lại ông ấy nữa. Anh cũng đã từng có suy nghĩ là sẽ đi tìm bố anh, nhưng mà anh cũng đang phân vân, bởi vì mẹ anh là người không muốn gặp lại ông ấy. Cái thứ hai là bây giờ cũng không biết bắt đi tìm ông ấy mà bắt nguồn từ đâu nữa. Không biết bố anh có còn không, không biết ông đang ở đâu nữa.
theo em thì bây giờ anh phải làm thế nào? Nếu em là anh thì em nghĩ em cũng sẽ có những cái suy nghĩ vân vân như vậy. Nhưng em nghĩ bác Thoa là một người suy nghĩ rất là thấu đáo. Bác ấy sẽ hiểu cho anh. Mặc dù em biết là chắc bác ấy đã rất là hận bác trai, nhưng chuyện nào ra chuyện đấy. Tình cảm của bác đấy và bác trai là một chuyện, còn mối quan hệ giữa anh và bác trai cũng lại là một chuyện khác. Thì em nghĩ nếu như anh quyết định muốn đi tìm lại ông ấy là bố ruột của anh ấy, thì chắc chắn là bác Thoa sẽ không phản đối đâu. Cho nên em nghĩ là nếu có thể thì anh hãy đi tìm ông ấy trong thời gian sớm nhất. Nếu em là anh, em nghĩ là em sẽ đi tìm ông ấy. Không biết là có nhận lại được nhau hay không, hay như nào, nhưng mà dù sao cũng nên gặp nhau một lần để nói hết ra những cái nỗi lòng bấy lâu một lần cho xong anh ạ. Anh sẽ suy nghĩ thêm. Về sau cũng cảm ơn em nhé, đã đưa cho anh những lời khuyên. Đâu có gì đâu anh, mình là người yêu của nhau mà. Nhìn thấy anh buồn thì em cũng buồn, cái anh vui thì em cũng vui. Tất cả những dự định của anh thì em cũng muốn em góp một phần nào đó giúp anh trong những cái chuyện mà anh muốn làm ấy. Em cũng rất là mong em tìm được thầy bố của anh. Nhưng mà anh này, em vẫn cứ có một cái niềm tin là ở một nơi nào đấy chắc hẳn bố anh cũng sẽ nhớ đến anh, chứ không phải là ông ấy không nhớ đến anh đâu. Vì em nghĩ là anh là một con người như hiện tại, những cái tính cách hiện tại của anh chắc chắn không ít thì không nhiều thì cũng phải ít là anh cũng sẽ có một phần nào đó giống bố của anh. Mà anh thì lại là một người rất tốt, một người rất là chăm chỉ cũng như là lương thiện. Thì em nghĩ chắc hẳn bố anh cũng sẽ là một con người như vậy. Nhưng mà có thể là vì một số lý do nào đó khó nói, hay có những cái chuyện mà tác động bên ngoài, có thể là ông ấy chưa đến gặp anh thôi, chứ em vẫn có một cái niềm tin nào đấy là một ngày ông ấy sẽ tìm đến anh. Thôi rồi, chuyện đó để anh sẽ cân nhắc. Vâng. Còn dù anh có quyết định như nào thì em cũng sẽ tôn trọng và ủng hộ anh hết. Và em tin rằng chắc chắn là Chúa sẽ sắp xếp những thứ mà chúng ta không thể ngờ tới. Và người tốt thì luôn luôn sẽ gặp những cái điều tốt trong cuộc sống. Anh cũng hy vọng là như vậy. Mà thôi, trưa nay anh muốn ăn gì để em sẽ nấu. Ăn gì cũng được mà. Hay là chả phải có xôi rồi đây. có xôi rồi, nhưng mà phải nấu thêm món gì chứ. Để em nghĩ nhá. Hôm nay đang hơi mưa mưa này, hay là mình nấu canh khoai đi. Còn một ít túi khoai ở trong tủ, xong rồi mình nấu ăn. Cũng được. Chứ còn khoai chỉ có ăn vào hôm mát rời thôi. Thế em vào chuẩn bị nhá. Anh có làm gì thì anh làm đi. Có lẽ tại sao nói đúng, Chúa sẽ sắp xếp những điều tốt đẹp nhất